Bài số Vâng. 3 hôm nay thì chị sẽ nói với em về nội dung đấy chính là dinh dưỡng tế bào. Bài này nội dung rất là quan trọng. Thì Thu có hiểu thế nào là tế bào không? Hiểu tế bào là cái gì không? Em cũng không Ừ. lắm rõ. Thế nhà có xây nhà bao giờ không? Có. Xây nhà thì nguyên vật liệu là cái gì? Thì sắt thép gạch cũng. Đúng rồi. Gạch, cát, đá, sỏi, xi măng, cốt thép đúng không? Vâng, đúng Ừ. rồi ạ. Thế đấy chính là nguyên liệu để cấu tạo nên ngôi nhà. Thì cơ thể của mình ấy, cái người mình thì nó giống y như ngôi nhà, thì nó cũng phải có nguyên liệu để tạo nên, đúng không? Ví dụ nhà thì Vâng. là gạch, còn đâu người thì là thịt, ví dụ thế, đúng không? Vâng. Ví dụ Vâng. như nhà thì là gạch, cát, đá, sỏi, xi măng, cốt thép, còn người chính là cơm, rau, thịt, cá đấy, đúng không? Bài một học rồi Rồi. mà, thực phẩm chính là nguyên liệu để cấu tạo nên cơ thể. Thế thì còn tế bào ở đây chỉ là cái đơn vị nhỏ nhất để cấu tạo nên cơ thể của mình, giống như cái nhà của mình nó được xây bởi hàng vạn viên gạch ấy, thì một viên gạch chính là tế bào, còn cái nhà Vâng. mình chính là một cái cơ thể của mình. Chưa? Vậy thì tế bào ở đây chính là một cái đơn vị nhỏ nhất để cấu tạo nên cơ thể của mình ấy. Chưa? Đó, tế bào chính là đơn vị nhỏ nhất cấu tạo nên cơ thể. Ra mở đi đi. Ra mở lại. Và mỗi cơ thể có từ 70 đến 100 nghìn tỷ. 70 đến 100 nghìn tỷ là nhiều hay ít? Nhiều nhỉ? Nhiều. Nhiều, tức là cái cơ thể của mình nó được cấu tạo thành nghìn tỷ tế bào. Đó, rõ định nghĩa về tế bào chưa em? Rồi ạ. Nôm na giống như là cái viên gạch ấy, hàng vạn viên gạch thì nó sẽ chồng lên thành cái nhà, thì gạch đấy chính là tế bào. Chưa? Vâng. Còn ngôi nhà chính là cơ thể của mình. Đó, thì cơ thể Rồi. mình là 70 đến 100 nghìn tỷ. Vậy thì để tế bào khỏe mạnh, để cơ thể khỏe mạnh thì có phải từng tế bào phải khỏe, đúng không Thu? Đúng không? Vâng. Giống như cái nhà mà chắc ấy Vâng. thì từng viên gạch phải chắc, đúng không? Gạch non gạch phồng thì có xây được nên cái nhà chắc không? Không. Thì nó phải gạch già, gạch cứng, gạch chắc, đúng không? Thế thì để cơ thể của mình ấy, cái thân của mình nó khỏe mạnh, nó không bị đau yếu, nó không bị nhức mỏi, nó không bị làm sao ấy, thì từng cái tế bào cấu tạo nên cơ thể của mình phải khỏe. Giống như cái nhà muốn chắc thì phải từng viên gạch nó phải chắc khỏe, đúng không? Vậy cơ thể mình khỏe thì từng cái tế bào phải khỏe mạnh. Vậy thì làm thế nào để tế bào khỏe mạnh? Thì có hai điều kiện, là số 1 là mình phải cung cấp đầy đủ dinh dưỡng cho nó, và số 2 là phải cái hệ thống tiêu hóa và hấp thu nó phải tốt, nó phải khỏe Đi mạnh. dáng. Con trai đấy hả? Con trai học lớp Vâng. mấy rồi? Con trai học lớp mấy rồi? Học lớp 3 chị ạ. Thế là nhà nhà Thu có mấy bé? Nhà em hai bé. Nhà trai gái à? Một trai một gái. Khéo thế. Ừ. Nhà chị cũng hai nhưng mà lại là hai trai. Nhà em là một gái đầu dại thứ hai. Nhà gái năm nay học lớp mấy rồi? Con gái học năm nay học lớp 8 chị ạ. Nhà lớn nhỉ, lấy chồng sớm nhỉ. Chị con trai lớn năm nay mới học lớp 7. Ừ. Ừ. Chả Vâng. mấy lại lên trước mẹ vợ. Còn lâu. Ngày xưa em bao nhiêu tuổi thì lấy chồng? Em 22. Thế thì con gái thì nếu mà nó bằng mẹ mà lấy thì cũng phải tầm cỡ khoảng gần chục năm nữa nhỉ. Chục năm nữa. Ừ. Thế thì cũng không thể ngay được. Ok. Vâng. Rồi bây giờ để tế bào khỏe mạnh thì cần phải cung cấp đầy đủ dinh dưỡng cho nó, là số 1. Và điều kiện số 2 là hệ thống tiêu hóa hấp thu nó phải khỏe. Có nghĩa rằng là gì? Nếu em có ăn được đồ bổ, ăn có được sơn hào hải vị, ăn có ăn rời ăn bể gì đi chăng nữa, nhưng mà cái hệ thống tiêu hóa hấp thu của em nó không xử lý được ấy, thì cái dinh dưỡng em ăn vào nó cũng chẳng để làm gì, đúng không? Thế thì đây chính là hai điều kiện để cho tế bào khỏe. Điều kiện số 1 là phải ăn đủ chất, số 2 là hệ thống hấp thu nó phải khỏe, thì cơ thể của em, tế bào của em nó mới khỏe được. Thu Vâng. hình dung ý này không? Số 1 là để cơ Ừ. thể khỏe thì từng tế bào phải khỏe. Số 2 Vâng. là để tế bào khỏe đầu tiên phải cung cấp đầy đủ dinh dưỡng cho nó, đủ Vâng. chất đấy. Và số 2 là cái hệ thống hấp thu cái dinh dưỡng đấy nó phải hoạt động tốt, Tốt. thì dinh dưỡng đưa vào, đồ bổ đưa vào, đúng không? Sơn hào hải vị đưa vào, thịt cá đưa vào, thì cái hệ thống ấy nó mà tốt thì nó mới chuyển thành dinh dưỡng để nuôi tế bào cho em được chưa? Vâng.
Đấy thì hai điều kiện để tế bào khỏe. Vậy thì cái việc hấp thu dinh dưỡng nó sẽ diễn ra như thế nào? Thì em nhìn vào đây. Cái quá trình mà tiêu hóa và hấp thu dinh dưỡng của mình nó bắt đầu từ miệng, có phải không? Đồ ăn thức uống đầu tiên là đưa vào miệng, sau đấy miệng Vâng. sẽ ăn nhai và có nước bọt tiết ra, Vâng. đảo đều trộn đều lên thức ăn từ một cái miếng thịt to nó sẽ cắt ra thành những cái miếng thịt nhỏ, đúng không? Thì ở khoang miệng nó sẽ tiến Vâng. hành cái quá trình gọi là tiêu hóa cơ học, tức là phân cắt thức ăn nhỏ ra. Sau khi thức ăn được cắt nhỏ ở miệng thì sẽ xuống thực quản, đúng không? Sau khi mà ở thực quản thì nó sẽ được đưa xuống dạ dày, và tại dạ Vâng. dày thì bắt đầu dạ dày có bóp, đúng không? Có bóp này. Thế trong dạ dày thì nó sẽ có axit dạ dày, và gan cũng như mật, nó sẽ đổ dịch vào, nó tiết mật vào trong dạ dày, đổ mật đổ dịch, axit dạ dày cộng với sự co bóp của dạ dày thì bắt đầu thức ăn nó lại được phân cắt nhỏ hơn nữa. hiểu Vâng. hiểu đoạn này không em? Tức là Rồi ạ. ở miệng này nó cắt một lần, Rồi nhưng ạ. mà xuống dạ dày nó lại cắt tiếp Cắt một một lần nữa. nữa, cắt nhỏ hơn nữa, nghiền nhỏ hơn nữa. Vâng. Đấy. Thế sau khi ở dạ dày, cái quá trình tiêu hóa thức ăn ở dạ dày, thức ăn nó sẽ được chia làm hai loại. Loại một là cái nó ở cái dạng đấy là hồ lỏng, hay cái dạng bột bột trắng trắng ấy, thì Vâng. nó sẽ được đổ vào ruột gì. Lon. Thế là khi mình ăn lòng lon ấy, mình vuốt ra, có thấy Vâng. cái phần trắng trắng bột bột không? Có. Đấy chính là thức ăn sau khi được tiêu hóa xong thì nó sẽ chuyển thành là một dạng là dinh dưỡng, nó sẽ đổ vào ruột non, được chưa? Còn đâu cái Vâng. chất thải, chất bã thì nó đổ vào ruột gì? Già. Ruột già, đổ vào đại tràng, rồi ruột già để ngày hôm sau là đi đại tiện, tức là tống Vâng. ra ngoài đổ rác. Còn đâu dinh dưỡng nó sẽ đổ vào ruột non ở dưới dạng bột bột trắng hồ lỏng, để ruột non hấp thu cái dinh dưỡng đấy ở cái đi vào mạch máu, và cái mạch máu đấy nó sẽ dẫn cái dinh dưỡng đi đi nuôi tế bào. Vậy là Vâng. em hình dung ra cái quá trình mà thức ăn đi vào miệng xong là đến tế bào bằng những cái bằng các cái khúc nào chưa? Rồi ạ. Ừ, đấy nó từ cái to xong bắt đầu phân cắt thành cái nhỏ, xong nó lại còn nhỏ hơn nữa, và bắt đầu khi đến cuối cùng ở dạ dày nó bắt đầu nó tách ra làm hai. Cái dạng dinh dưỡng thì nó đổ vào ruột non, dạng chất thải chất bã thì nó đổ vào ruột già. Ruột già, trong ruột già đấy chính là phân ấy, là ngày hôm sau Vâng. là phải đi đổ rác. Còn ruột non chính là dinh dưỡng, nó sẽ hấp thu vào mạch máu, và cái mạch máu này chính là cái dẫn dinh dưỡng đi nuôi từng tế bào. Được chưa? vậy Vâng. là vậy nếu mà theo cái quy trình này thì dinh dưỡng trong cơ thể mình nó sẽ được hấp thu ở cái khúc nào trong cái đường tiêu hóa này? Ruột lon. Đúng, tức là dinh dưỡng, 90% chất dinh dưỡng của cơ thể sẽ được hấp thu ở ruột non, và thông qua một cái hệ thống bên trong ruột non, nó có một cái hệ thống gọi là hệ thống lông ruột. Trong lòng ruột non ấy, nó có một cái hệ Vâng. thống lông ruột, hay người ta gọi là hệ thống vi nhung mao. Đây em nhìn trên màn hình cho chị này, cái hình bên trái ngoài cùng chính là hình của cái ruột non này, hình chưa? Vâng. Bên trong của cái lòng ruột non người ta cắt ra đây này, thì nó có Vâng. một cái hệ thống lông, nó chính là cái hình bên giữa này, em nhìn không? Rồi. Rồi ạ. Đấy, đấy chính là lông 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 này. Thì khi mà cái dinh dưỡng nó đổ vào cái chỗ những cái lông này thì bắt đầu nó được thẩm thấu, và nó xuống cái phần mạch máu màu đỏ bên dưới này, nhìn thấy không? Nhìn thấy cái Rồi mạch ạ. máu đỏ đỏ bên dưới này không? Rồi. Đấy, Rồi. thì bắt đầu dinh dưỡng nó được mạch máu đi nuôi các tế bào trong cơ thể, hiểu không? Và cái hình ngoài Vâng. cùng bên phải chính là hình ảnh của một cái lông ruột mà người ta phóng to ra, tức là cái vi nhung mao ruột non ấy, người ta phóng to ra, dinh dưỡng nó sẽ thẩm thấu qua cái lông ruột này, nó đi xuống cái mạch máu này, và mạch máu sẽ dẫn dinh dưỡng đi nuôi khắp cơ thể. Vậy là cái quá trình hấp thu dinh dưỡng ở ruột non như vậy là Thu hiểu chưa? Rồi ạ. Vậy cái hệ thống vi nhung mao ruột non hay còn gọi là lông ruột này, nó có vai trò đầu tiên chính là gì? Hấp thu dinh dưỡng. Đây, hình ảnh của hệ thống vi nhung mao ruột non chính là cái hình trong Rồi cái ạ. slide mà em đang nhìn đây này. Có phải là nó là hình những cái lông không? Trong ruột non của mình đấy. Vâng. Đây chính là đây là bên trong cái ruột non của mình mà người ta dùng kính hiển vi người ta phóng to ra chụp lại đấy. Là nó là Rồi ạ. hệ thống những cái lông này, nó giống như những cái này, nó kiểu như san hô dưới biển ấy Thu. Hiểu chưa? Những cái lông ruột Vâng. này nó cứ vùng vẫy như những cái dải sợi san hô dưới biển, và dinh dưỡng đổ vào đây nó sẽ hấp thu, nó cho lọt qua những cái khe này và nó hấp thu xuống ở bên dưới, nó có mạch máu để đón dinh dưỡng, bắt đầu nó đi nuôi tế bào. Vậy là vai trò đầu Vâng. tiên của hệ thống lông ruột vi nhung ruột non chính là giúp cho mình hấp thu dinh dưỡng để
đi nuôi tế bào. Nhưng mà ngoài ra nó còn có một cái vai trò số 2 là nó sẽ phát hiện, phân loại và đào thải tố. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là độc tố mà đi vào đây, vào cái chỗ lông ruột này, thì nó sẽ phát hiện ra, nó soi giống như cái máy soi ấy em, nó phát hiện ra Vâng, độc tố và nó sẽ chặn lại. Thu đi máy bay bao giờ chưa? em chưa. Yeah. Nhưng mà em xem tivi em có biết ở sân bay là thông thường người ta đi máy bay, người ta phải trước khi lên tàu bay người ta phải đi qua cái gì? Qua kiểm soát Đúng rồi, soát đi vé. qua cái chỗ hải quan, cái máy soi ấy, máy soi an ninh ấy. Vâng. Xong rồi phải đặt hành lý của mình đi cho qua cái máy đấy, đúng không? Đúng Vâng. không? Thế thì cái máy nó sẽ soi và nó sẽ chiếu lên màn hình tivi, là nó sẽ biết trong cái hành lý đấy có chất cấm, chất nổ hay vũ khí không. Nếu không có thì nó sẽ cho đi qua. Còn nếu mà Vâng. nó phát hiện ra có những cái thứ gây hại hoặc ma túy ấy, thì nó sẽ chặn lại và nó sẽ không cho Vâng. đi qua nữa. Thì cái hệ thống vi nhung bao ruột non này nó y hệt như vậy, hình dung không? Nó giống như cái máy Rồi. soi an ninh ở hải quan sân bay ấy. Có nghĩa là dinh dưỡng thì nó sẽ cho hấp thu, còn độc tố Vâng. thì nó chặn lại. Đó. Vâng ạ. Vậy thì với hai cái vai trò hấp thu và phân loại đào thải độc tố như này thì cái hệ thống vi nhung bao ruột non có quan trọng không? Có. Có quan trọng. Cho nên là đây chính là cái nơi mà bệnh tật cũng chính là cái chỗ này mà vào. Khỏe mạnh cũng là chính là cái đây cũng là một cái hàng rào để nó sẽ giúp cho Vâng. mình có khỏe mạnh hay không, có hấp thu được dinh dưỡng hay không. Đấy chính là hai Vâng. vai trò cực kỳ quan trọng của vi nhung bao ruột non. Thế nhưng mà nếu nó khỏe thì nó hình dạng nó như thế này, tức là nếu mà cái hệ thống vi nhung bao này nó khỏe thì hấp thu dinh dưỡng cũng tốt mà ngăn chặn độc tố cũng hiệu quả, đúng không em? Đúng không? Vâng. Thế nhưng mà ngược lại, nếu như nó bị tổn thương, đây chính là cái hình cái vi cái lông ruột, cái ruột non này, này. Em nhìn rõ, nhìn Rồi ạ. rõ. Thế em thấy cái điều gì khác Em nhìn biệt? rõ. Có thấy cái điều gì khác biệt so với cái bên này không? Đây là vi nhung mao khỏe mạnh, còn đây là tổn thương, thì khác Vâng. nhau như nào? Nó cái này nó không có lông mà nó toàn mụn, kiểu như dạng mụn đấy. Ừ, viêm loét, đúng không? Viêm loét, tổn thương, Vâng. chảy xước, và lông thì không thấy đâu, đúng không? Thế nếu như mà nó bị tổn thương như này thì dinh dưỡng đổ vào đây thì theo em khả năng hấp thu nó có tốt bằng cái kia không? Không. Không luôn, đúng không? Dinh dưỡng đổ Vâng. vào đây có khi là tuột hết ra ngoài, đúng không? Thế còn độc Vâng. tố mà chui vào đây thì theo em mà nó đã bị tổn thương này, nó có cái khả năng nhận biết và ngăn chặn được không? Tốt không? Không. Không Không. luôn, Ham ra đây. đúng không? Cho Vâng. nên là khi mà nó bị tổn thương này, dinh dưỡng không hấp thu được, cho nên là có những người em thấy gầy, ăn như thuồng luồng nhưng mà cuối cùng vẫn không tăng được cân. Vâng. Nhưng ngược lại là chính vì tổn thương như này nên là độc tố rồi dầu thừa, đường thừa, mỡ thừa cũng không ngăn chặn được, và nó có khi là dinh dưỡng thì không cho vào nhưng độc tố thì nó lại cho vào rất nhiệt tình. Cho nên là đấy là lý do mà cơ thể tăng cân mất kiểm soát. Vâng. Thế thì đấy đấy lật lại một cái vấn đề là rất nhiều người béo, người ta bảo là tôi vì tôi hấp thu tốt cho nên là tôi ăn ít nó cũng béo. Thế nếu khi mà học xong cái phần này rồi thì mình có cái nhận định gì? Có phải do hấp thu tốt không? Không Đó. ạ. Do hấp thu Không. dở quá, đúng không? Do hấp thu Vâng. có vấn đề cho nên là nó mới cái gì nó cũng hấp thu hết, đúng không? Vâng. Dầu mỡ rồi những cái độc tố nó cũng hấp thu hết mà, đúng không? Cho Vâng. nên là nó khiến cho mình tăng cân mất kiểm soát, cho nên là người gầy hay người béo về bản chất là đều phải đi xử lý cái khúc này, đúng không? Vâng. Đều phải xử lý những cái tổn thương này. Đó, không phải hấp thu tốt mà béo đâu nhá, hấp thu có vấn Vâng. đề bên làm bị béo, được chưa? Vâng. ờ Chứ này cứ bảo tôi hấp thu tốt nên là cứ uống nước lã cũng tăng cân. Rồi, thế đâu lý do tại sao nó lại bị tổn thương này theo em? Theo Thu, tại sao cái hệ thống vi nhung mao lông ruột nó lại bị trơ trọi mà chảy xước hết thế này? Nó bị viêm nhiễm rồi gì ạ? Cái gì khiến nó bị viêm nhiễm? Các độc tố. Ừ, chuẩn. Ngoài độc tố ra thì nó còn rất nhiều những cái thứ khác, thì đây là những cái yếu tố khiến cho cái hệ thống vi nhung mao của mình nó bị tổn thương, viêm nhiễm này. Số 1 là chất béo bão hòa, chất béo chuyển hóa. Em có biết hai cái loại chất béo này nó có ở những món gì không?
nó ở Chiết tinh bột me, chất béo. dầu mỡ. Khi khi nói về chất béo là mình hay hay nói về cái món ăn nó được chế biến kiểu gì? Chiên, xào, rán, nướng, đồ ăn nhanh, bim bim, xúc xích, đúng không? Bánh rán. Tóm Vâng. lại là những cái mấy cái món mà chiên chiên mà ăn nó sướng mồm ấy. Đấy. Thế thì đấy là những cái món Vâng. ăn chứa chất béo bão hòa và chất béo chuyển hóa, ví dụ mì tôm, mì tiếc. Thì những cái chất béo này mà vào trong cái đường tiêu hóa, vào trong cái hệ thống vi nhô mạc ruột non, nó sẽ làm cho cái hệ thống lông ruột của mình bị tổn thương, gãy rụng, tắc nghẽn, được chưa? Số 2 là những cái món ăn mà chứa Ừ. nhiều đường, nhiều tinh bột, nhiều muối, cũng là những cái tác nhân gây tổn thương hệ thống lông ruột. Em có hay ăn mặn hay ăn ngọt không? Em không. Ừ. Có những người Em ăn, sẽ nhiều người ăn rất thích ăn ngọt, có nhiều người thì ăn rất mặn. À, thì đấy cũng chính là yếu tố gây tổn thương cái hệ thống lông ruột này. Căng thẳng, stress. Mình có bao giờ vui từ sáng đến tối được không? Ngày nào cũng vui từ sáng đến tối, không bao giờ bực tức, không bao giờ áp lực không? Không bao giờ buồn không? không. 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 Phàm phàm là người sống trên đời, đúng không? Ngoài những Vâng. lúc vui ra thì sẽ là những lúc rất là buồn và căng thẳng, áp lực, tức giận, đúng không? Có khi trong Vâng. một ngày nó cũng rất nhiều trạng thái cảm xúc. Có khi là buổi sáng thì vui nhưng buổi trưa thì điên tiết. Vâng. Đúng không? Thế thì cái sự căng thẳng stress này cũng chính là cái yếu tố làm cái hệ thống vị nhũ mao đấy nó bị tổn thương nha, chứ không phải chỉ có mỗi Vâng. độc tố đâu. Căng thẳng áp lực nó cũng làm hệ thống đấy nó bị tổn thương. Ô nhiễm môi trường, khí thải, khói thuốc. Thế những cái điều này ở dưới Hải Phòng có tránh được không? Tránh làm sao được chị? Ừ. Không có hút thuốc lá không em? Dạ. Dạ. Em có hút thuốc lá không? Không. Thế có bao giờ đứng cạnh ai hút không? Không. Không có ai xung quanh mình hút thuốc à? Em có, nhưng mà xung quanh có là hút này, mà đi ra chỗ khác. Ừ. Thế là cũng Ừ. ngon đấy. Ít khi em đứng. Ừ. Thế cô uống thuốc sâu bao giờ không? Không. Không Dại à? gì mới uống sâu gì. Nhưng mà hàng ngày Dạ. vẫn ăn rau củ quả hoa quả có thuốc sâu. Vâng. Có nghĩa là vẫn uống thuốc sâu nhưng mà uống lượng nhỏ, đúng không? Nói về rau củ quả thì em ít khi em phải mua ở ngoài lắm chị ạ. Ừ. Đấy là em thôi, chứ còn đa phần mọi người đều phải đi mua rau ở chợ hết. Vâng. Ừ. Thế có bao giờ từ bé đến giờ có bao giờ uống thuốc chữa bệnh thì thuốc kháng sinh không? Có bao giờ uống không? Có. Ừ. Đấy, nếu những cái đấy là những cái thứ mà làm cho cái hệ vi nhung mao ấy nó bị tổn thương, lông ruột nó bị gãy rụng. Rượu bia, Vâng. nước, coca có bao giờ uống không? Có. Ừ. Đấy. Thế theo Uống em chứ. bây giờ đây là những cái yếu tố mà làm tổn thương hệ vi nhung mao này. Thế những yếu tố này có ai tránh được tuyệt đối không? Không ai tránh được. Tránh làm Kiểu sao được chị. kiểu gì cũng dính, đúng không? Vâng. Tuy nhiên là ít hay nhiều thôi. Đúng rồi. Vậy là 100% là kể cả chị hay em đều đang có những yếu tố bị tổn thương cái hệ thống lông ruột, đúng không Thu? Đúng rồi. Nhưng mà ở mức độ khác nhau, đúng không? Đúng rồi. Bị nhẹ thì không có biểu hiện gì, nhưng mà bị nặng thì nó sẽ sinh ra thành bệnh tật, hoặc là bị nặng thì cái hệ thống ấy nó bị tổn thương nặng quá thì nó sẽ không phân biệt được đâu là dinh dưỡng, đâu là độc tố, đúng không? Vâng. Cho nên đấy là lý do nhiều người gầy ăn rất nhiều không béo được, hoặc là nhiều người béo ăn rất ít nhưng mà cứ béo lúc ăn. Đó. Cho nên cái câu chuyện tăng cân giảm cân chẳng qua là phải về xử lý cái chỗ nào, xử lý cái chỗ hấp thu này này em này, hình dung không? Vâng. Nhá. Giảm cân chẳng qua cũng là đi khôi phục lại hệ thống lông ruột này này để nó làm việc tốt mà, đúng không? Khi mà Vâng. nó làm việc tốt thì dinh dưỡng nó cho vào đúng kiểu đúng loại. Còn đâu độc tố hoặc là những cái dầu mỡ, đường thừa mà nó khiến cho mình mà nạp vào nhiều, nó bị thừa calo tăng cân ấy, thì nó sẽ ngăn chặn lại thôi. Thế để ý này không? Vâng. Đó. Cho Rồi. nên là giảm cân chẳng qua cũng chỉ là khôi phục lại cái hệ thống này thôi. Cho nên là cái hệ thống hấp thu của ruột non này nó cực kỳ quan trọng. Chị nhắc lại nhá, hệ thống hấp thu ruột non này nó cực kỳ quan trọng. Và bây giờ với cái cuộc sống hiện đại bây giờ 100% đang bị tổn thương cái chỗ đó. Có điều là có người nào mà ăn uống khoa học lành mạnh thì nó tổn thương ít. Còn đâu ông Vâng. nào mà ăn uống gọi là ăn phàm ấy, thì nó sẽ bị tổn thương nhiều. Chưa? Và cái Rồi. gì mà cứ để tổn thương nhiều lâu ngày nó sẽ sinh ra những cái bệnh
ác tính. Đó. Rồi, thế thì khi đến với chương trình này là mình được có một cái giải pháp để xử lý cái điều đấy. Số 1, làm sạch và phục hồi hệ vi nhung mao. Cái chỗ trong bên trong của nó đang bị viêm loét, tổn thương, chảy xước như thế, thì cái việc đầu tiên để phục hồi nó thì đầu tiên là mình phải làm sạch nó, đúng không? Đúng không Tú? Đúng không em? Đúng không? Bây giờ cái chỗ mà nó Vâng, cái chỗ mà nó đang đúng bị rồi. chảy xước, viêm loét, tổn Để thương ấy, phục đầu hồi, tiên muốn xử lý nó phục là phải hồi làm sạch. Làm sạch, làm sạch cái chỗ đấy đã, đúng không? Đúng không? đúng Làm rồi, sạch. làm sạch. Làm sạch thì bắt đầu là những cái đấy nó mới phục hồi. Và sau khi mà Vâng, làm sạch rồi thì bắt đầu nó phục hồi rồi thì bắt đầu nó mới hấp thu được dinh dưỡng và nó lại ngăn chặn được độc tố, đúng không? Cái chỗ mà nó đang viêm loét đấy thì bây giờ phải làm đúng cho rồi. nó sạch sẽ đi thì bắt đầu cái lông ruột nó mọc trở lại. Và em có biết rằng có một cái tin mừng là cái tuổi thọ của cái lông ruột thì đi, nhưng mà ruột non nó chỉ có 7 ngày thôi em. 7 ngày. 7 ngày nó sẽ thay mới một lần, hiểu chưa? Cho nên là khi mà thực hiện chương trình này là chị cứ hay nói mọi Vâng, người là phải làm chương trình làm sạch 10 ngày đầu tiên ấy, là mình chịu khó là mình ăn ức gà để cho nó làm sạch. vâng, Đó, nhớ nhá, cái hệ vâng ạ. thống lông ruột ấy, cái lông ruột đấy nó chỉ có 7 ngày là nó thay mới một lần thôi. Cho nên nếu mình giữ gìn được khoảng 7 đến 10 ngày thì mình sẽ được một cái lứa lông ruột mới mọc ra, được không? Vâng, Đó, thế thì khi được làm sạch rồi thì nó lại mọc trở lại thôi, cái lông nó lại mọc lại thì nó lại hấp thu dinh dưỡng và đào vâng, thải độc tố. Và cái việc mình đưa dinh dưỡng vào nó sẽ giúp cho mình tái tạo lại các tế bào khỏe mạnh. Đó, thế thì khi mà đến với chương trình này mình được làm sạch nhá. Có thể là mình được uống lô hội và uống trà và mình sử dụng bữa ăn F1. Trong chương trình của em nó không có lô hội, chỉ có trà và bữa ăn dinh dưỡng F1 thôi. vâng, Thì trà và F1 bài 2 hôm trước chị cũng nói với em rồi, đúng không? Trà nó giống như việc em giặt xà phòng mà em giặt quần áo mà có xà phòng. Còn đúng rồi. nếu em chỉ uống nước trắng thì giống như kiểu giặt quần áo bằng nước không, không có xà phòng, được chưa? Bữa ăn F1 cũng đào thải độc tố. Và khi đến với chương trình Vâng. này thì em được chị hướng dẫn là uống nước tăng lên hay là uống vẫn thế. Ừ. Uống nước tăng lên Uống nước tăng lên để làm gì? để thải độc. Đúng không? Để làm sai, đúng không? Chương trình này của chị Vâng, đang hướng dẫn cho em đấy là chương trình đào thải độc tố, làm sạch cơ thể mà, đúng không? vâng, Thì có phải là chị nói em là uống trà thảo mộc để cho nó đào thải, đúng không? Rồi chị vâng, nói với em là uống nhiều nước lên để cho nó làm sạch này. Rồi là chị nói với em là cần phải ăn những cái đồ ăn của em là đừng chiên xào rán nữa, mà chế biến theo kiểu gì? đồ luộc, đồ hấp. Nên luộc hấp có phải là nó sẽ đỡ đỡ nhiều những cái độc tố hơn là chiên xào rán không? Vâng, Đấy. Rồi là trong chương trình này chị nói là mình cần phải ăn những cái loại thịt trắng, ví dụ như ăn ức gà. So vâng, với các loại thịt khác thì thịt gà nó, ức gà nó có nạc hơn không? nó lạc hơn. Nó ít mỡ hơn, đúng không? Vâng, Và chị nói với em là cần phải ăn rau thơm thay vì các loại rau khác, đúng không? vâng. Rau thơm thì theo em thì người ta có phun thuốc sâu nhiều bằng các loại rau khác không? Không, rau thơm thì ăn dòng, không bơm, cái rau thơm nó không bơm lắm, không bao Ừ. giờ bơm. Vì là sâu nó có ăn rau thơm đâu, đúng Vâng, không? Cái rau thơm, cái mùi của nó sâu, người ta sâu nó không ăn, được không? Vậy có nghĩa là có thể là người ta sẽ phun là rau thơm, người ta sẽ phun tích thích thôi, đúng không? Chứ vâng, còn còn sâu thì người ta không có sâu, cho nên người ta không phun. đúng, Không phun thì so với các loại rau mà phải hút thuốc sâu thì rau thơm nó sạch hơn, được không? đúng. Có phải là chị đang hướng dẫn em cái cách để cho cơ thể của em, thứ nhất là làm sạch, nhưng mà số 2 là hạn chế độc tố không? Đúng không? Vâng, Cái việc ăn ức gà là để hạn chế độc tố này, ăn đồ luộc hấp là hạn chế độc tố, và ăn rau thơm để hạn chế thuốc sâu, đúng không ạ? vâng, Đấy chính là làm sạch. Và hạn chế đưa những thực phẩm gây tổn thương như là chiên xào rán này, rượu bia, nước ngọt, thuốc lá, thuốc kháng sinh, đúng không? Thay đổi lối sống là tích cực hơn, ngủ sớm và có vận động nữa thì càng tốt, tập thể dục ấy. vâng, Đấy thì đây là cái quy trình làm sạch đấy. Có phải là em đang thực hiện cái chương trình làm sạch giống như cái mà chị vừa nói không? vâng. Ừ, đấy. Thế thì chương trình của chị chính là chương trình làm sạch và để phục hồi cái lông ruột cho em đấy, Rồi ạ. hiểu không? Vâng, Nhá. Chứ không thì mình lại không hiểu là mình cái bảo chương trình này ăn ức gà, với lại tại sao lại cứ bảo mình phải ăn ức gà, với lại ăn rau thơm, rồi lại cứ phải ăn đồ luộc hấp để cho nó hạn chế độc tố đưa vào người.
đúng Vâng. không? Bây giờ muốn Vâng. làm sạch cơ thể thì một là phải hạn chế đưa độc vào người, số 2 là phải làm sạch bên trong. Giống như em bây giờ em quét nhà em, dọn nhà em làm sạch nhà của em, đúng không? Đầu tiên em phải đóng bớt Vâng. cửa sổ, những cái bụi bẩn bên ngoài nó đỡ bay vào, đúng không? Sau đấy bắt đầu Vâng. em phải quét qua, em lùa lục từng góc ngách bên trong nhà của em, thì cái nhà của em nó mới sạch, đúng không? Vâng. Thì cái việc mà đang chăm sóc cơ thể của em theo chương trình của chị nó y hệt như vậy, nó vừa Vâng. hạn chế từ bên ngoài độc tố vào, vừa là đào thải từ bên trong ra. Đào thải từ bên trong bằng cách là em uống trà, em uống nhiều nước lên, sau đấy em ăn dinh dưỡng F1, nó cũng là cái bữa ăn giúp đào thải. Vâng. Đó. Rồi, thế thì đây là cái cốc dinh dưỡng em ăn này. Thế cái bữa Vâng. ăn này nó được gọi là dinh dưỡng tế bào, bởi vì sao? Bởi vì nó cung cấp đúng những cái thứ mà tế bào em cần. Những cái thứ tế bào không cần thì bữa ăn này không có. Độc tố không có, phụ gia không có, chất bảo quản không có, đường rất là ít, chất béo xấu không có. Nó chỉ là những cái dinh dưỡng mà cơ thể em cần thôi. Một cái bữa ăn dinh dưỡng như này nó cung cấp gần 30 loại dinh dưỡng khác nhau. Nếu như để ăn từ những cái thức ăn hàng ngày ấy, thì đâu đó một ngày em phải ăn cỡ khoảng 20 món ăn thì em mới đủ Vâng. dinh dưỡng giống như một cốc F1 này. Hiểu ý chị nói không? Có nghĩa Rồi ạ. là cái thành phần dinh dưỡng trong một cái cốc mà em ăn buổi sáng với buổi chiều ấy, quy ra thức ăn thông thường là một ngày em phải ăn tầm khoảng 10 đến 20 món. Mà ăn 10 Vâng. đến 20 món một ngày có ăn được không? Không. Lấy đâu ra, cái đấy chỉ đi ăn buffet mới có 10 đến 20 món, hoặc thì là nhà con nấu cỗ mà cỗ to mới có từng đấy thôi chứ, đúng không? Còn Cỗ cơm to nước, cũng không có từ đấy được. ừ, còn đâu cơm nước bình thường thì chỉ có một món mặn, một món rau với một món cơm thôi chứ, đúng không? Vâng. Đúng không? Đấy, cho nên là em phải hiểu rằng là bây giờ cái dinh dưỡng em đang ăn ấy là một trong những cái chất, cái thành phần dinh dưỡng mà nó rất là đầy đủ, nhưng mà nó là dinh dưỡng tế bào bởi vì nó hấp thu nhanh và hấp thu tối đa. Em có biết Vâng. rằng là cái quá trình mà tiêu hóa ban đầu chị nói mà ăn những cái thức ăn thông thường từ mồm mình ở đến chỗ ruột non để hấp thu dinh dưỡng nó cần bao lâu không? Theo em cái quá trình mà từ cái thức ăn đưa vào miệng mà đến cái lúc mà nó thành dinh dưỡng đổ vào ruột non ấy bao lâu? Tiếng không? 2 tiếng không? Đến đấy chị ạ. 2 tiếng, đúng không? Thế thì Vâng. nhưng mà cái bữa ăn F1 dinh dưỡng này này là cái em ăn một cái nuốt vào mồm cái là nó tế bào nó đón được luôn, Vâng. tức là sau có mấy giây thôi, em hiểu không? Thế có nghĩa Vâng. là nó sẽ, cái bữa ăn này nó sẽ giúp cho em hấp thu ngay lập tức, không phải trải qua, có phải ăn, không phải nhai nhiều không, đúng không? Không. Đấy, thế thì xuống dạ dày thì cũng không cần phải vất vả làm việc để co bóp hay là nghiền trộn gì nữa, đúng không? Nó là dinh Vâng. dưỡng rồi, được chưa? Và hấp thu tối đa, ví dụ như những cái thức ăn thông thường mình ăn hàng ngày ấy, 10 phần thì 2 phần là dinh dưỡng, còn 8 phần là chất thải, là phải vứt đi ấy, đổ đi ấy. Nhưng mà cái dinh Vâng. dưỡng F1 này em ăn được bao nhiêu thì tất cả cái đấy nó là dinh dưỡng hết, kể cả tiêu hóa có bị tổn thương đi chăng nữa nó vẫn hấp thu được gần như hết. Có nghĩa là ăn bao nhiêu Vâng. thì không bỏ đi đâu một tí nào, hiểu chưa? Vâng. Đó thì đấy chính là đặc điểm của cái cốc dinh dưỡng mà em ăn. Thứ nhất là nó là gần 30 loại dinh dưỡng khác nhau. Số 2 là hấp thu nhanh, có nghĩa là sáng ngủ dậy tế bào hàng ngàn tỷ tế bào nó đang đói, đúng không? Cho nó cốc dinh dưỡng thế là nó tỉnh luôn. Chứ còn lúc Vâng. đấy mà táng cho nó một nắm xôi ấy thì phải 2 tiếng sau nó mới nó mới được một tí tẹo dinh dưỡng, đúng không? Đúng không? Vâng. Đấy, hoặc là táng cho nó bát phở thì nó lại phải làm việc tiêu hóa, nó lại phải làm việc khoảng 2 tiếng sau bắt đầu nó mới được tí dinh dưỡng. Nhưng mà cái này ngủ dậy cái uống ngay thì bắt đầu cơ thể tế bào của mình nó nhận dinh dưỡng ngay lập tức, đúng không? Và nó sẽ Vâng. hấp thu tối đa, và quan trọng hơn nữa, mặc dù nó là dinh dưỡng nhưng nó lại còn hỗ trợ đào thải độc tố nữa cơ. Thu hiểu ý này không? Tức Rồi là ạ. ngoài cái việc là mình chỉ nghĩ là trà hỗ trợ đào thải độc tố, nhưng cái bữa ăn dinh dưỡng này cũng công dụng họ đào thải độc tố giống y hệt như trà. Hay không? Vâng. Nhá. Đấy, thế thì đấy chính là cái dinh dưỡng F1, chính là cái dinh dưỡng tế bào mà mình nên được ăn đấy. Vậy thì đây có phải là cái bữa ăn mà nó giúp cho mình vừa khỏe này, nó giúp cho mình đầy đủ dinh dưỡng này, xong nó nuôi tế bào của mình này, sau đồng thời nó lại giúp cho mình có thể giảm được cân, bởi vì nó có bao nhiêu calo, em biết bữa ăn này nó có bao nhiêu calo không? Biết không? Có biết cái cốc dinh dưỡng em ăn buổi sáng này là bao nhiêu calo không? Như là 200 hay 300 đấy. 200 là bát cơm cô ạ. Còn đâu cái ly dinh dưỡng này nó có 90 calo thôi à.
À, 90 thôi. bây vâng, giờ bây giờ đang ăn bát phở 600 mà chuyển xuống ăn 90 thì cắt được 520, đúng không? vâng, Thì đấy là để, thì đấy lý do tại sao ăn cái này để nó giúp cho mình giảm cân là như thế đấy, đúng không? Bình thường vâng, buổi sáng nên mình ăn bát phở 600 calo, thế mình tụt xuống mình ăn cái cốc dinh dưỡng này có 90 calo thôi, đó. Thế là nó cắt được vâng, 520 calo bữa sáng rồi đấy. vâng, Đấy thì đấy chính là để giảm cân, nhưng mà đồng thời nó lại là bữa ăn nhiều dinh dưỡng, giúp cho mình khỏe, giúp cho tế bào của mình khỏe mạnh mà mình không bị mệt, không bị đói, đúng chưa? Chứ còn đâu ấy mà giảm ăn giảm calo mà ăn thiếu chất ấy thì đói chết thôi, đúng không? vâng. À, thì đấy chính là dinh dưỡng F1. Vậy thì mình có đáng để ăn cái bữa ăn này không? Có. Ừ, cơ thể mình đáng giá như lâu đài hay như cái lều? Hả? Theo em định giá thì cơ thể của em nó trị giá giống như một tòa lâu đài hay là nó giống như một cái lều? Hả? Bây giờ đố định giá thử nhá. Chị hỏi này, bây giờ chị bảo là chị mua một cánh tay của em 2 tỷ, em có bán không? Chặt Không, đứt cánh tay thì bán 2 tỷ, bán không, không? Mua không, hai cái mắt của em khoảng 5 tỷ, bán không? không. Không, vậy là có nghĩa là cơ thể của mình nó còn Nhưng mà lâu đáng đài. giá hơn cả cái lâu đài, đúng không? Vâng. Đấy bây giờ bảo là thôi bán thận, có người người ta trả quả thận 1 tỷ, móc ra bán không? Không. Không, đúng không? Hoặc là bảo bây giờ thôi người ta đang cần thay tim thì bán cho ta quả tim 10 tỷ, không là cái chắc, đúng không? Vâng, Vậy cơ thể của mình nó đáng giá lắm, nhưng mà vâng, mặc dù thì mình mồm thì nói là nó như lâu đài nhưng mà mình đang chăm sóc nó giống như cái lều, đúng không? đúng rồi, Đúng không? Vì rõ đúng rồi, ràng nó cơ thể mình nó rất là quý, đúng không ạ? Mình chả có gì mang đi được, tiền cũng không mang đi được, nhà không mang đi được, đúng không? đúng Chả rồi. mang được cái gì đi được, chồng không mang đi được, con không mang đi được, nhưng cái thân này thì Mang đi được. nó sẽ đi cùng với mình từ lúc sống đến lúc chết, đúng không? Vâng, Thế thì nó phải được xứng đáng, phải được sử dụng những cái dinh dưỡng tốt chứ, đúng không? Trước vâng, kia là cứ ăn tầm bậy tầm bạ, đúng không? Ăn cho nó khoái khẩu, ăn cho nó sướng miệng, ăn theo thói quen, ăn theo sở thích, ăn cho cái dạ vâng, dày ấy, có nghĩa là no đói và ăn, một là ăn cho cái miệng, hai là ăn cho dạ dày. Ăn cho cái miệng có nghĩa là ngon thì ăn, thích thì ăn, đúng không? Khoái khẩu thì ăn. vâng, Còn ăn cho dạ dày là no thì đói thì ăn, nhưng mà không bao giờ nghĩ đến cái việc ăn cho tế bào, đúng không? vâng, Ăn cho tế bào, vừa nãy mình nói với nhau để cơ thể khỏe thì có phải tế bào phải khỏe không, đúng không? vâng, Mà để tế bào khỏe là phải đưa dinh dưỡng vào cho nó. Tế bào nó không cần vâng, mì tôm, nó không cần phở, nó không cần thịt xiên, thịt nướng, nó không cần những cái thức ăn mà xứng miệng, mà tế bào nó cần dinh dưỡng, đúng không? Đó, cho nên là cơ thể mình xứng đáng được ăn những cái loại thức ăn này em ạ, nhá. vâng, Cho nên là đâu đó một ngày bữa trưa bữa tối hoặc là các bữa phụ thì mình ăn cho dạ dày cũng được, nhưng ít nhất một ngày phải cho tế bào ăn 1 đến 2 lần. Sao? vâng, Tức là phải cho nó ăn cái thứ dinh dưỡng của nó, thì F1 đây chính là dinh dưỡng dành cho tế bào, được chưa? Cơ thể khỏe vâng, thì lúc đấy nó mới làm ra tiền, đúng không? Bây giờ cứ thử không khỏe mà vâng, xem, nhiều thứ nó sẽ xảy ra đó. Ok, thế thì ngày hôm nay ấy thì sẽ có một vài điều cần nhớ là tránh những yếu tố tế bào không cần và làm tổn thương hệ vi mô máu, giống như lúc đầu chị đọc này nhá. vâng, Những cái thứ mà căng thẳng này, stress này, rượu bia thuốc lá nước ngọt này, đúng không? Rồi là vâng, những cái thức ăn mà mình thấy rằng là nó không đảm bảo, đồ chiên xào rán nướng các thứ là gây hại tế bào thì tránh đi, hoặc ăn ít thôi. vâng, Đó. Số 2 là cần khắc phục và tái tạo hệ vi nhung mao tươi tốt để hấp thụ tốt chất dinh dưỡng. Tái tạo thế nào thì thứ nhất là phải làm sạch, đúng không? Uống nhiều nước vâng, lên, ăn đồ luộc hấp nhiều hơn, ăn những cái loại vâng, rau sạch đi, đúng không? Và phải sử dụng những sản phẩm hỗ trợ làm sạch, nếu có điều kiện thì dùng thêm lô hội thảo mộc cô đặc, còn nếu không uống vâng, trà cũng rất là tốt, chưa? Công nghệ dinh vâng, dưỡng tế bào giúp hấp thu nhanh chóng các vi chất dinh dưỡng và là giải pháp cho người kém hấp thu. Tức là khi mà cái dinh dưỡng F1 này, những người nào mà tiêu hóa có kém lắm thì vẫn hấp thu được. vâng, Còn đâu thức ăn thông thường của mình, những người nào mà bị từ đường tiêu hóa bị tổn thương ấy thì ăn vào nó cũng ra ngoài hết, nó chả hấp thụ được. vâng, Ừ. Đó, thế thì đây chính là cái chương trình mà giúp cho mình đào thải độc tố, làm sạch vâng, cơ thể, khôi phục lại hệ thống,
Lấp ruột tiêu này, hóa. Vâng. tiêu hóa để cho nó hấp thụ dinh dưỡng và nó đào thải độc tố giúp cho mình, đúng không? Cơ thể muốn khỏe thì phải cung cấp đầy đủ dinh dưỡng, và số 2 là phải ngăn chặn độc tố cho nó, đúng không? Vâng. Thế thì cái cách mình đối xử với cơ thể của mình trước đây là thế nào? Dinh dưỡng thì không cho nó ăn, còn độc tố thì đưa vào tới tấp, đúng không? Thế thì hỏi là nó có Vâng. béo với lại nó có không khỏe không, đúng không? Bây Vâng. giờ mình mới béo thôi, mình chưa có vấn đề về sức khỏe, Vâng. nhưng điều gì xảy ra nếu như mình cứ để thế này? 5 năm nữa, mình 10 năm nữa mình có bị yếu đi không? Có. Có, đúng không? Cho nên Đúng rồi. là chúc mừng em, bởi vì ít nhất là mình cũng tỉnh táo để nhận ra cái điều